Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hóng Vlog và mình là Văn Hóng Lazada. Và hôm nay chúng ta tiếp tục review nút bạc thứ hai của Văn Hóng Lazada. Lần trước mình có làm video một cái review về cái nút bạc về trước. Hôm nay là cái nút bạc về sau. Hôm nay chúng ta tiếp tục review hai cái nút bạc của kênh Văn Hóng Lazada xem như thế nào nhá. Cái nút bạc lần trước mình nhận là cái nút này. Cái nút này thì nó về tầm như tuần trước, thì như đúng một tuần trước. Còn cái nút bạc thứ hai thì đây, mà mình vừa nhận được xong. Rồi, cũng như lần trước thì mình làm video chia sẻ về cái nút bạc này rồi. Cũng gửi lời cảm ơn đến tất cả 100.000 các bạn đăng ký. Nhưng mà hôm nay thì mình sẽ phải cảm ơn 101.000 các bạn đăng ký. Nói chung là cũng tăng lên được thêm 1.000 sub nữa. Các bạn đã đăng ký ủng hộ kênh. Và hôm nay chúng ta tiếp tục sẽ có một cái sản phẩm sẽ có một cái huy chương nữa từ YouTube. Đây là cái huy chương lần trước này. Đây, cái này thì trước mình làm mở hộp rồi cho anh em xem rồi. Đây, cái nút này. Hôm nay chúng ta sẽ so sánh xem là hai cái nút bạc này nó có khác gì nhau không. Đây, cái nút này là nút của Nguyễn Mạnh Cường, 100.000 sub. Đây, phụ kiện này có cái Ricolite cho team này, có hút ẩm này hết rồi. Đấy, cái nút bạc này mình cũng chưa biết treo đâu, không biết treo hay có khi vẫn để trong hộp này. Rồi, ngày hôm nay thì là cái nút bạc nữa anh em ạ. Đấy, cái nút bạc này thì là nguyên siêu chưa bóc nha. Đó. Bây giờ mình sẽ thử so sánh hai cái nút bạc này xem có khác gì nhau không nào. Cùng một hãng đấy anh em ạ, cùng từ YouTube họ gửi đấy. Không phải mình mua nhá, rất nhiều người bảo là mua nút bạc. Mình hôm trước thì mình có tra trên Lazada, có Shopee thì cái nút bạc này thấy các shop bán từ 1 triệu cái nút bạc anh em ạ. Ôi rồi, 1 triệu một củ ấy, một cái nút bạc này. Nhưng mà đấy là hàng fake thôi. Tất nhiên là hàng fake thì người ta vẫn CNC, tức là vẫn kiểu cắt tiện các thứ khác laser được. Thì nói chung là nó ở Việt Nam làm ấy thì cũng kiểu thủ công vẫn làm được nút bạc. Và trên kênh YouTube thì cũng có rất nhiều kênh họ làm fake được nút bạc rồi. Nhưng mà đây là cái sản phẩm xịn chính hãng của YouTube làm thì nó vẫn khác hẳn nhau. Rồi bây giờ mình sẽ thử so sánh hai cái kiện này xem có khác gì nhau không nha, cách nhau với một tuần. Đây, của nó thì cũng có hai cái nhãn này. Một cái nhãn ODC kiểm dịch này. Cái thằng này thì nó lại dán bố cái ODC và cái chữ mất chữ YouTube thì nó xấu hẳn cái hộp đi. Cái này thì nó dán lệch đi này. Rồi, xem là hai cái build này khác gì nhau không nhá. Vẫn là tên của mình này. Ship to tên của Nguyễn Mạnh Cường, cái chủ nhân của kênh này. Cái nút mới này thì cũng ship to Mạnh Cường. Đó. Nhưng mà nhãn thì mình thấy khác nhau anh em ạ. Nhãn bên này thì là VNM84100 này. Bên này thì UPS Expired cái gì đấy. Và tất nhiên thì hai cái nút này sẽ là khác nhau anh em. Đây này, nó khác nhau chính ở cái series number của cái nút. Ví dụ như cái nút này thì cái code để mình đổi nó chính là S94GZ SURS này. Đó. Cái nút thứ hai đó là VWC137HH4NW3 này. Hai cái nút này là series của nó khác nhau nhá. Series để đặt ấy. Thành ra cái invoice tức là cái số mà số đơn đặt hàng ấy thì nó sẽ khác. Cái invoice là số đơn đặt hàng. Đây là VWCP3 này. Thế chắc chắn không phải là hàng fake nha anh em. Hàng fake thì họ chỉ in được một mã thôi. Tất cả các nút họ đều in dập một cái mã. Còn hàng xịn anh em sẽ thấy là hộp nó in mã hoàn toàn khác hẳn nhau nhá. Không cái nào giống cái nào. Đây này. Ngay như được cái mã của bên ship của UPS nó cũng khác này, S84 này. Cái này là thì L8W này. Đó. Đây, nó có cả date ngày đặt hàng đây. Mình đặt là 12 tháng 6 này. Còn cái nút này thì mình đặt từ tuần trước, đó là 8 tháng 6 nhé các bạn. Đây, rất nhiều người bảo không phải hàng. Chúng ta có thể kiểm tra được hàng fake, hàng chính hãng như nào. Anh em chỉ cần lấy cái này này. Cái mã đây này, có cái mã vận đơn này này, 813R0W này, mình có thể hoàn toàn mình tra được trên mã vận chuyển của PS. Và là anh em có thể dùng cái mã này này, anh em có thể tra được đơn đặt hàng cái nút bạc ở trên YouTube. Hôm nay mình sẽ làm một video chia sẻ. Rồi chúng ta xem có sự khác nhau gì không. Cái địa chỉ shipping document này thì cái này là chung nhá. Cái này là từ cơ sở sản xuất của YouTube. Đó là cái xưởng gia công chuyên chế tạo các nút vàng, nút bạc, nút kim cương để gửi tặng cho các bạn creator trên YouTube này. Cái này chắc chắn nó sẽ giống nhau này. Đó, vẫn cùng cái này. Đó. Trọng lượng một hộp này là 3 LPS, là 3 bao nha anh em. Nó khoảng tầm 1 kg. Rồi. Chả khác gì nhau đâu anh em. Bây giờ mình sẽ rạch ra nhá, chúng ta xem. Và sau khi rạch xong thì mình sẽ chia sẻ anh em tại sao mình lại có hai cái nút này, có phải là hack hay là có cheat gì không.
Thực ra không phải đâu anh ạ. Cái này đúng quy trình là mình được 2 nút. Rồi, giờ mình sẽ rạch ra này. Nguyên siêu nhá. Đó, chưa kiểm tra đâu. Đấy. Bóng cũng chẳng niêm phong rồi anh em. Đó. Đấy, cho anh em chỉ cho anh em cách kiểm tra phách. Đó. Ui, hồi hộp quá anh ạ. Nói chung lần nào mở cái hộp cũng thấy hồi hộp, mặc dù chắc là giống hộp này thôi. Rồi. Chúng ta sẽ có là giống cái kia thôi. Đây, mình mở cho anh em xem hai cái thư chắc chắn là in một kiểu rồi. Còn cái phiếu hỏa hành thì sao? Cái phiếu hỏa hành thì vẫn là một người thôi anh em, vẫn là từ ông Frick này, giống nhau này. Đó. Thư chắc chắn là cùng một mẫu này. Đó, giống nhau. Rồi. Wow, ở đây cái nút bạc thì nó có tên kênh của tôi rồi không ạ? Cái nút này là tên của thằng tạo ra kênh. Thực ra vẫn là thằng tôi đấy. Nhưng mà cái nút này thì là tên của kênh này này, tên của kênh Văn Hóng Lazada này. Đó. Đang là cái tên channel hiện giờ của mình này. Đó, anh em nhìn chưa? Xịn nhá, kênh chính chủ của Văn Hóng Lazada, 100.000 sub này. Mình thử so sánh xem với hai cái này nó có khác gì nhau không. Thực ra cùng một phông thôi anh ạ, chẳng khác gì đâu. Rồi. Giống nhau y chang à. Rồi mình sẽ mở ra nhá. Rồi. Nút của Văn Hóng Lazada, hoàn toàn tiếng Việt nha anh em, 100.000 sub. Đấy, cái ảnh của mình ở trên video này vẫn chất liệu ấy thôi. Ủa, bằng nhôm anh em nhá, bằng nhôm này. Mặt đằng sau này chúng ta sẽ có hai cái này để treo này, và cái này thì của nó bằng nhung nha anh em. Phía sau thì giống cái hộp kia thôi, chúng ta vẫn có một cái hút đâu, không chả khác nhau cả. 100.000 ông thì cái nút này nó chỉ khác nhau mỗi cái tên thôi, còn hộp các thứ thì là một hết. Đó, hết rồi. Đó, 100.000 sub chỉ được thế này thôi. Rất nhiều người hỏi mình một câu mà mình thấy khá là buồn, đó là có được tiền không? Rất nhiều người hỏi. Thực ra thì không được tiền đâu anh em ạ. Đặt cái nút này chắc chắn là không được tiền đâu. Tại vì thứ nhất là cái tiền mà vận chuyển từ Mỹ về nó rất là đắt. Cái phí ship nút bạc từ Mỹ này về nó rất là đắt đỏ luôn ấy. Và thứ hai là cái chế tạo này nó cũng rất là đắt luôn, sản xuất ở bên Mỹ và hàng xịn đấy. Nên là mình trả lời luôn là nhận được nút bạc này chúng ta sẽ không được tiền đâu. Chỉ được cái này nó như kiểu huy chương ấy, để kỷ niệm thôi. Đó, hết rồi. Rồi, bây giờ mình cũng chia sẻ luôn anh em tại sao mình lại có hai cái nút bạc này, có phải là hack hay không. Thật sự thì mình không hề hack cái gì YouTube cả. Nhưng mà cái trường hợp mình có hai nút bạc vì nguyên do là như này. Cái đợt mà kênh mình đạt được 100.000 sub thì nó rơi vào khoảng tháng 5, là tháng trước rồi. Và mình sau khoảng đến đầu tháng 6 thì mình thấy không có mã đổi thưởng. Và mình có chat với nhóm support của creator của YouTube, thì họ bảo họ để kiểm tra lại. Và mấy hôm sau thì họ gửi cho mình một cái mã để đổi thưởng. Nhưng mà cũng có điều hết sức bất ngờ, đó là cái kênh của mình sau khi chat với support xong cũng một hai hôm thì nó cũng hiện lên một mã đổi thưởng nữa. Thành ra là mình có hai cái mã đổi thưởng. Và hai cái mã đổi thưởng này thực sự mình cũng rất băn khoăn, mình có hai cái mã này không biết để làm gì. Sau đó thì mình có đi hỏi một số anh em trên các nhóm làm về nội dung ấy, thì họ bảo là anh có code thì chúng ta cứ đổi, cứ mặc định có code là các bạn sẽ đổi được nút bạc này. Đó, không cần biết là các bạn có phải là chủ nhân kênh hay không, miễn là các bạn có cái code đấy. Và cái code đấy tức là cái code mà chưa kích hoạt ấy, nó như kiểu cái mã thẻ cào ấy đó, thì anh em có thể đổi nút. Nên mình trả lời luôn với các bạn là một kênh có thể nhận được hai nút bạc hay không. Như cái trường hợp kênh của mình thì mình trả lời luôn là hoàn toàn có thể nhận được hai nút bạc. Tuy nhiên có một điều xảy ra, đó là khi các bạn order nút bạc thì các bạn phải dùng cái mail khác nhau nhé. Có thể là cái mail mà các bạn lập cái kênh đấy, thì cái mail đấy chỉ đổi được duy nhất một nút bạc, một nút vàng, một nút kim cương thôi. Còn bạn dùng sang mail khác có đổi được không thì mình trả lời luôn, những cái trường hợp của mình là mình vẫn đổi được. Đây cái kênh này thì mình đổi bằng cái mail của kênh Văn Hóng Lazada này. Nhưng mà kênh sau này thì mình lấy một cái mail ba lăng nhăng thôi, Gmail mình đổi thì vẫn về được. Nên trả lời luôn là anh em là có thể đổi được. Và sẽ trả lời luôn anh em, một số anh em trước có hỏi mình cách hack để được hai cái nút này, thì mình trả lời luôn các bạn như này. Khi các bạn kênh của bạn các bạn đạt được khoảng 100.000 sub rồi,
nếu trong vòng 3 tuần mà không có mã đổi thường thì các bạn hãy chủ động liên hệ với nhóm hỗ trợ của YouTube. Các bạn có thể gửi email, các bạn có thể chat trực tiếp. Cái này thì mình đã làm video chia sẻ cách live trực tiếp mình chat với các cái nhóm support của Google như nào rồi, quy trình như nào thì mình đã chia sẻ rồi. Và nếu may mắn như mình thì các bạn sẽ có cơ hội là nhận được 2 cái mã đổi thường, thì chúng ta sẽ có thể nhận được 2 nút bạc như kênh của Văn Hóng Lazada này. Nên hoàn toàn không có thủ thuật, không có tip gì cả. Cái trường hợp mình là trường hợp rơi vào may mắn thôi. Và rất nhiều người bảo là sao mày tham thế là 2 nút làm gì. Thực ra tôi chẳng biết, tôi có 2 mã thì tôi cứ đặt bừa thì biết đâu người ta gửi về tôi cứ nhận thôi. Rồi cái này treo một cái tầng 1, cái treo tầng 2 hoặc là mang đi tặng ai đấy. Cái này thì kênh của mình sẽ treo ở phòng này. Còn kênh này thì tặng người yêu, gấu, chó, gấu mèo gì đấy, thế thôi. Rồi, như vậy ngày hôm nay thì mình cũng đã chia sẻ anh em ngoài chết là chúng ta đã review về cái nút bạc chính thức của kênh Văn Hóng Lazada, cũng như là mình chia sẻ anh em về sự khác nhau giữa các nút bạc. Nó có khác nhau gì không? Chắc chắn là có sự khác nhau nhé. Khác nhau về cái tên này và khác nhau về các cái code này, cái mã vật đơn này, các kiểu thôi. Và cách có thể đổi được 2 nút bạc trên một kênh YouTube như thế nào. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa thì các bạn nhớ like, subscribe của kênh để chờ đón các video tiếp theo. Và một lần nữa xin cảm ơn 1001 các bạn đã đăng ký ủng hộ kênh Văn Hóng Lazada để mình có được cái nút bạc thứ 2 này. Ok, xin chào và gặp lại trong các video tiếp theo.